Hello Thu, Eagle. Dạ, tạo lên ụ rồi. Bây giờ đang nằm ở trên khô. Rồi, bây giờ mướn được thêm một con trâu. Yellow Hammer again. Số xui thì sao, gặp thứ màu này hoài. Tối nay ngủ trên xe luôn mà. Lăn ra là ngủ thôi, kéo ghế xuống. Đời phiêu lưu hả?